cái ngôi đền này á, là không phải do con người làm mà do một cái kiến trúc sư của nhà trời phái xuống xây dựng sau một đêm, chứ con người bình thường không thể xây dựng được cái công trình mà kỳ quan, mà đẹp, mà hoành tráng như thế này. Siem Reap, một tỉnh nằm ở phía bắc Campuchia, là thành phố du lịch nổi tiếng nhất của xứ sở Chùa Tháp. Nơi đây từng là trung tâm của đế chế Khmer hùng mạnh, với kinh đô Angkor từng là một trong những thành phố lớn và tráng lệ nhất thế giới thời bấy giờ. Ngày nay, du khách từ khắp nơi kéo về Siem Reap chỉ vì một lý do, để chiêm ngưỡng những công trình kiến trúc vĩ đại và tinh tế bậc nhất Đông Nam Á, Angkor Wat và Angkor Thom. Dù đã trải qua hàng trăm năm lịch sử, bao thăng trầm của thời cuộc, Angkor vẫn giữ được vẻ uy nghiêm, thâm trầm và sức sống kỳ lạ của nó. Mỗi khối đá, mỗi bức phù điêu, mỗi ngọn tháp đều toát lên sự khéo léo, tài hoa đến khó tin của người Khmer cổ đại. Khi đứng trước Angkor, nhiều người không khỏi ngã mũ thán phục và tự hỏi, làm sao mà hơn 900 năm trước con người đã có thể xây dựng nên một kiệt tác như thế? Hôm nay mình sẽ đưa các bạn cùng khám phá Siem Reap, từ những ngôi đền huyền thoại cho đến nhịp sống bình dị của người dân nơi đây. Trước khi bắt đầu vlog, mời các bạn ấn like video và đăng ký kênh. Hello, mình đang ở thành phố Siem Reap, một thành phố rất là nổi tiếng ở tại Campuchia. Thì bây giờ mình đang ở trên xe túc túc đi về khách sạn mấy bạn. Thì sáng nay mình bắt xe từ Phnom Penh đi tới đây sẽ mất là 6 tiếng đồng hồ, đi bằng xe van 16 chỗ. Và sau đó người tài xế người ta thả mình ở tại một điểm, và người ta có cái xe túc túc này luôn, là cái xe của công ty vận tải đó. Thì người ta sẽ chở về mình khách sạn rất là tiện ha. Mình đang ở trong sảnh của khách sạn thì mình mới vừa lên cất đồ xuống để chuẩn bị đi tìm cái gì ăn. Thì khách sạn ở đây cũng rẻ thôi mấy bạn, khoảng tầm là 13 tới 15 đô thì mình có một cái phòng bình thường rồi. 20 đô thì mình có một cái phòng gọi là sang xịn mịn ha. Ngay tại cái quầy lễ tân thì người ta có để cái bảng giá này, giá thuê xe máy là 10 đô. Và cái chuyến xe mà sẽ đi ngắm bình minh sẽ là giá 20 đô. Thì lúc nãy đi từ Phnom Penh xuống bằng một chiếc xe van thì cái chuyến đi nó là một vé như thế là 13 đô. Cũng giá cả thì cũng là phải chăng. Và người ta có một cái chiếc xe giống như xe túc túc. Hồi nãy cái anh tài xế đó anh chở mình về đây và ảnh không có lấy tiền nên mình có cho ảnh một ít tiền lẻ. Thì ảnh nói là mai mà có muốn đi ngắm bình minh ấy, tại vì mai là cái ngày có cái bình minh đẹp nhất ở tại Angkor Wat mấy bạn. Thì ảnh nói là nếu mà đi ấy, thì ảnh sẽ chở mình đi và lấy giá là 20 đô. Do là dạo này xăng nó lên giá thì mình nhìn vô đây này, mình tham khảo cái giá trong này ha. Thì nếu mà thuê xe máy 10 đô, xăng xe nó cũng vô đó à. Mà đi theo cái này thì cũng 20 đô. Thôi nay mình gọi ảnh để ngày mai ảnh sẽ đón mình vào lúc mà 4:30 sáng ha. Bây giờ mình sẽ đi ra ngoài và quay cái cảnh ở tại cái đường phố Siem Reap này cho các bạn xem. Siem Reap là một cái thành phố nằm phía tây bắc của Campuchia, gần với Thái Lan mấy bạn, nên nó rất là nóng. Bây giờ là 2 giờ kém nè, 1 giờ 37 phút thì nhiệt độ ở tại đây là khoảng là 34 độ nên rất là nóng. Đây là cái đường phố ở tại thành phố Siem Reap các bạn. Cũng có nhiều khách du lịch nước ngoài người ta tới đây lắm. Ở Siem Reap nó có một cái vibe giống với những cái thành phố du lịch khác ở tại Thái Lan, giống như Chiang Mai hoặc là Phuket. Các bạn nhìn cái kiến trúc, cái bố trí khu dân cư. Và ở đây cũng có nhiều người nước ngoài. Người ta tới đây không phải là để du lịch mà người ta tới đây người ta sống, người ta làm việc. Những cái người mà làm công việc là tự do đó, freelancer.
Ở Siem Reap thì mấy cái xe này rất là phổ biến các bạn. Người ta lấy một cái chiếc xe Honda làm cái đầu kéo và người ta chế lại một cái xe giống như cái xe kéo ở phía sau này. Bên này cũng có một chiếc nữa. Lúc nãy mình đi về cũng đi bằng mấy cái xe này mấy bạn. Cái khu vực này gần giống với cái khu vực mà phố đi bộ ở tại những cái địa điểm du lịch nổi tiếng mấy bạn, nên rất là nhiều cái shop người ta cho thuê xe đạp, xe gắn máy, cả xe hơi nữa. Mình đi ngoài đường có một tí mà nó tốt hết mùi hôi với bạn, nên mình ghé vô luôn trong cái nhà hàng mà ngay cạnh khách sạn mình luôn. Vô đây thì người ta trang trí rất là đậm chất Khmer mấy bạn, có mấy cái tượng Phật, bàn ghế, có cả một cái con thuyền gỗ treo tranh ảnh rất là đẹp. Thì Siem Reap trong tiếng Khmer có nghĩa là Simla thua trận, Simla có nghĩa là Thái Lan. Thì các bạn nghe cái tên thì cũng biết là hai cái nước này là người ta không ưa nhau rồi. Và tới tận bây giờ thì ở ngay tại biên giới, một cái vùng gọi là Tam Giác Ngọc đó, thì hai nước này thì cũng có một cái sự tranh chấp tới bây giờ vẫn chưa phân định được với nhau. Cái món gọi là quốc hồn quốc túy mình đã ăn ở tại Phnom Penh nè mấy bạn. Đây là món amok, người ta làm cái tô to ha. Đây là cái món gọi là canh cá cà ri mấy bạn. Ăn cùng với cơm trắng, người ta một đĩa cơm trắng này nó hơi ít nhỉ. Ok, bây giờ mình sẽ ăn thử cái cá này cho các bạn xem nha. Nóng quá. Ở đây người ta lại nấu có vẻ có nhạt hơn mấy bạn. Cái nước sốt này người ta nấu hơi lỏng, ở trên Phnom Penh thì mình thấy người ta nấu nó sền sệt và nó mặn hơn. Ở đây thì vị nó khá là nhạt. Đây bây giờ mình vô trong này mình uống cà phê. Thì vì cái thời tiết bên ngoài rất là nắng nóng nên vô đây người ta cho một cái ly nước rất là to các bạn. Mình có mượn một cái dây sạc của các bạn nhân viên, bạn rất là nhiệt tình, vẫn qua bên nhà bạn bên kia vẫn lấy mà đưa cho mình, mà không biết cái dây này nó hỏng, nó hư không có sạc được, không có vô điện luôn. Bây giờ là 5 giờ chiều, nhiệt độ ở ngoài trời thì nó sẽ giảm đi rất là nhiều và phố xá bắt đầu người ta có vẻ là nhộn nhịp hơn mấy bạn. Bây giờ mình sẽ dẫn các bạn đi dạo phố nhé. Ở đây cái phía bên đường bên kia trở lui ấy, thì cái khu này gọi là cái khu phố cổ của Siem Reap mấy bạn. Thì các bạn thấy cái kiểu nhà mà giống như thế này nè, kiểu nhà kiểu Pháp đây mấy bạn. Tại vì Siem Reap là ngày trước là rất là nhiều người Pháp, nó thuộc là quyền là cai quản của người Pháp luôn. Thì sau này cái ông vua của Campuchia mới lấy lại, nó mới thuộc về lại cái chủ quyền của Vương quốc Campuchia. Cho nên ở tại cái vùng, cái khu phố này ấy, thì rất là nhiều cái ngôi nhà, những cái khu chợ theo cái kiến trúc của Pháp, giống như ở tại Hội An này, ở tại Luang Prabang vậy. Phía đối diện là con đường mang tên là Pub Street. Thì các bạn đọc cái tên thì biết rồi đó, vô trong này sẽ là toàn những cái quán bia thôi, giống như cái phố Bùi Viện hay là Tạ Hiện của Việt Nam mình vậy. Bây giờ mình sẽ dẫn các bạn đi vào bên trong nhé, xem thử cái phố bia ở bên Siem Reap nó có khác gì với bia ở bên Việt Nam, Thái Lan không. Bây giờ mới 5:30 chiều thôi mấy bạn, nên người ta cũng chưa có lên đèn, nên mình nhìn cái đường phố trong này thì chưa có lung linh.
chỉ có một cái số quán ở trong này người ta mới lay những cái đèn led thôi, chưa có sáng lắm. Thì những cái khu phố mà gọi là phố bia đây thì nó cùng chung một cái phông giống nhau hết. Thì nó sẽ có những cái bàn ghế kê sát với cái lề đường, thì người ta sẽ trang trí nè, người ta dăng đèn ở trên này cho nó đẹp ha. Nói chung là cái phố bia nào mình đi ấy, dù ở bất kỳ đâu thì mình thấy nó cũng tựa tựa nhau, nó không có gì khác hay là quá đặc biệt. Ở đây người ta giăng dây lại, người ta không cho vào mấy bạn. Có lẽ là có một cái sự kiện nào quan trọng đó mà người ta không muốn mình đi vô trong. Nếu có bạn nào đã từng đi tới Siem Reap sẽ biết tới quán bia này, và bạn nào chưa tới thì bây giờ sẽ biết nhá. Thì cái quán bia có tên là The Red Piano. Đây là quán bia nổi tiếng nhất ở tại Siem Reap các bạn. Lý do tại vì sao nó nổi tiếng là vì vào năm 2000 thì có cô diễn viên hàng đầu tại Hollywood, cô có tên là Angelina Jolie, tức là vợ của anh Brad Pitt ấy. Thì cô đóng cái bộ phim là Tomb Raider, tức là truy tìm lăng mộ cổ Thì cô có tới quán này để cô uống bia và ăn tối Nên từ đó nó hot tới 20 năm sau. Tới tận bây giờ thì đa số những cái khách du lịch cả người châu Á lẫn Âu Mỹ thì người ta vẫn muốn tới đây để vô cái enjoy cái không gian mà cái cô Angelina Jolie đã từng vô trong này. Đây mấy bạn, cái phim cô này đóng nè, Tomb Raider đây. Rồi người ta in ở trên menu luôn. Người ta để chiếc xe này xe 67 rồi. Mình gọi một cái ly bia thủ công là Angkor bạn. Bia Angkor này rất là nổi tiếng ở tại Campuchia. Nó là bia quốc dân ấy. Nó giống như là bia Tiger của Việt Nam, bia Chang, bia Singha của bên Thái vậy. Uống rất là ngon. Đây là lần đầu tiên mình uống cái bia thủ công. Bình thường thì mình chỉ uống cái bia Angkor này là dạng bia chai thôi. Quá đã. Thời tiết nắng nóng mà làm một cái ly bia này rất là tuyệt vời. Chắc là mình sẽ không ở lại đây lâu. Sau khi mình uống cốc bia, mình ngồi thêm một chút nữa thì mình sẽ đi về nhà nghỉ ngơi. Tại vì sáng mai lịch trình của mình sẽ dậy vào lúc 4:30 sáng và mình phải đi tới cái đền Angkor Wat. Các bạn xem tới đây đừng quên bấm like và ấn nút đăng ký kênh nhé. Good morning mọi người. Bây giờ là 4:30 sáng. Thì như đã hẹn với anh tài xế hôm qua thì 4:45 anh sẽ tới anh đón mình. Thì từ đây sang tới đó rất là nhanh, tầm 15-20 phút có 7 cây số Thì sáng hôm nay sẽ là buổi sáng bình minh đẹp nhất ở tại Angkor Wat trong năm nay. Các bạn hãy cùng đón xem nhé. Anh tài xế anh tới rất là đúng giờ các bạn. 4:33 Thì buổi sáng ở tại Siem Reap nó nóng. Mình đứng một xíu ngay chỗ khách sạn ấy, đứng trước sân chờ ấy, mà có mấy phút không mà toát hết mồ hôi, kiểu như nó không có gió ấy. Mình chưa có đặt vé qua màn nên phải vô đây mua vé trước rồi mới sang bên khu đền các bạn. 4:44 mình nãy giờ đi mới có 10 phút thôi. Okay, one ticket. For one day, sir. Yeah, for one day. Please, where you from? Ở Việt Nam. Cái vé này người ta làm hiện đại, người ta có cái mã QR và in cả cái mặt của mình lên trên đó luôn. Mùa này ở tại Angkor Wat thì ngày nào nó cũng đông mấy bạn. Bây giờ mới là 5:11 thôi. Mà đường ngay chỗ này gần tới chỗ Angkor Wat một tí thì bắt đầu nó kẹt xe rồi. Các bạn thấy xe không là xe Mùa này là cái mùa đi du lịch đẹp nhất ở tại Siem Reap rồi, nên rất là nhiều cái người khách quốc tế và cả những cái người Campuchia nội địa người ta cũng đi tới Siem Reap để đi ngắm cái bình minh ở tại đền Angkor Wat. Đông xe quá các bạn, nên mình phải đi bộ từ bên ngoài này vô, quá trời người Follow me. Ok. Sáng sớm ở tại Angkor Wat đây mấy bạn, chưa vô tới đền đâu. Cái này với khúc ngồi đây, người ta giữ xe máy ngoài này này.
rất là đông. Nói chung là bây giờ nó tối thui mấy bạn, không thấy cái đèn ở đâu, và mình quay camera thì chắc các bạn cũng không thấy cái mặt mình đâu. Rất là đông người Khmer, người dân địa phương đấy, người ta tới đây để người ta ngắm bình minh. Thì đối với du khách nước ngoài thì vé vào cổng là 37 đô cho giá vé một ngày. Nhưng mà cái người Khmer thì là người dân địa phương nên người ta được cái miễn phí vé tham quan, không cần phải mua vé. Giờ đi vô trong này thì không thấy đường để mình xem bản chỉ dẫn hay cái gì hết. Mình thấy người ta đi thì mình cứ đi theo thôi. Đi vô tới trong này thì cái đường nó nhỏ, nó kẹt cứng rồi. Bây giờ mình đã tới được cái khu đền chính rồi, sau khi đi bộ khoảng tầm 15 phút. Nhưng mà quá đông mấy bạn, giống như một cái đại nhạc hội, một cái live show, một cái concert ở ngoài trời vậy. Quá đông, ai cũng cầm một cái điện thoại, cái máy quay để chuẩn bị lát nữa bình minh nó lên thì người ta sẽ bắt được cái khoảnh khắc đó. Ở đây có gia đình, có trẻ con, người ta còn trải chiếu ra, người ta ngồi để chờ sẵn này. Rất là vui. Các bạn đi lên phía trên này một xíu thì mình sẽ thấy vắng người hơn. Mọi người đa số sẽ tập trung xuống dưới kia. Phía dưới này rất là đông để mọi người có thể nhìn được cái tầm xa ấy. Thì trên này nó sẽ vắng hơn. Theo như mình thấy đây không phải đơn thuần là một cái buổi ngắm hoàng hôn, mà nó còn là một cái buổi lễ, một cái buổi tâm linh đối với người dân Khmer. Thì cái bình minh đẹp nhất ở tại Angkor Wat mỗi năm chỉ có một lần vào ngày gọi là ngày Xuân Lập, tức là ngày 20 tháng 3. Hôm nay là 22 tháng 3 thì đôi khi ấy, hàng năm nhuận thì năm không nhuận thì nó sẽ lệch 1-2 ngày gì đó. Thì hôm nay là ngày 22 thì mọi người nói là hôm nay là ngày ngắm bình minh đẹp nhất ở tại đền Angkor Wat. Vừa rồi là toàn bộ cái buổi ngắm bình minh ở tại đền Angkor Wat, rất là đẹp và thiêng liêng. Đúng là đáng đồng tiền bát gạo và không bỏ cái công mình dậy sớm mấy bạn. Nhưng có một cái điều đáng tiếc ấy, là mình đứng ở góc này ấy, là mình đi hơi trễ. Sau 5 giờ mình mới tới đây thì mình không có lựa chọn được cái góc đẹp. Cho nên mình không có cái bức hình nào đẹp ở chụp bằng máy ảnh mà ở tại đền Angkor Wat này. Bây giờ mặt trời đã lên cao rồi và mọi người vẫn còn chưa giải tán. Mọi người vẫn nán lại để chụp hình cá nhân. Nay giống như lễ bế giảng vậy. Hồi nãy là mình coi bình minh xong rồi. Bây giờ là mọi người sẽ lần lượt chụp hình cho nhau ha. Đây. Đây là cái tấm bản đồ cái khu di tích lúc nãy mình mua vé và mình lấy. Cái chỗ ô số 2 này thì mình là đền Angkor Wat đây. Hai bên ở ngôi đền chính Angkor Wat ấy, thì sẽ có cái hồ nước như thế này thì rất là đẹp. Nhưng mà hiện tại thì đây là cái mùa hè nên cái hồ nước ở đây nó hơi khô ha. Cái ngôi đền Angkor Wat này được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới mấy bạn. Nó xếp bên cạnh với những cái công trình lớn giống như là kim tự tháp vậy. Và cái công trình này được xây dựng vào thế kỷ thứ 12. Thì sau khi này vào thế kỷ thứ 19 thì một cái nhà thám hiểm người Pháp, người ta phát hiện nó vào năm 1860. Thì người ta mới thấy đây là một cái kỳ quan của thế giới luôn. Và
tới tận bây giờ người ta cũng có rất là nhiều giả thuyết về cái việc xây dựng cái ngôi đền này. Và vào thế kỷ thứ 13, dưới cái thời nhà Nguyên cai trị đó, tức là Mông Cổ đó, thì Đại Việt của mình là thời nhà Trần, thì có một cái nhà sử học đi sang đất nước Cao Miên này, tức là Campuchia bây giờ ấy, thì người ta nói là cái ngôi đền này ấy, là không phải do con người làm, mà do một cái kiến trúc sư của nhà trời phái xuống xây dựng sau một đêm, chứ con người bình thường không thể xây dựng được cái công trình mà kỳ quan, mà đẹp, mà hoành tráng như thế này. Trên tường này thì người ta ghi lại những cái bức gọi là điêu khắc ấy, là kể những cái câu chuyện thời xưa, thời mà ông vua mà xây dựng cái khu đền này. Và trong này đây là cái khu này ấy, là cái hành lang các bạn. Hành lang các bạn nhìn cái nó rất là cao, nhìn nó rất là đẹp, rất là khác với những cái di tích ở tại Đông Nam Á. Ở tại khu vực này thì có mấy cái hình của thiếu nữ là Apsara mấy bạn. Đây là cái biểu tượng cho cái vẻ đẹp của người phụ nữ vào thế kỷ thứ 12 ở tại đền Angkor đây. Ở lúc đó thì cái vương quốc Cambodia bây giờ thì người ta gọi là đế chế Khmer. Bây giờ mình sẽ qua khu khác các bạn. Nó sẽ có 4 cái khu vực giống như cái 4 miếng của cái bánh chưng ấy. Đó, 4 ô, 1 2, rồi sau kia là 3, phía bên kia là 4, thì nó sẽ tương tự nhau. Đây mình sẽ đi nhanh cái đoạn này thôi. Đây là cái khu, chỗ này là người ta thờ một cái tượng Phật và có một cái dãy ở đây, dãy tượng Phật ngày xưa. Thì người Khmer là người ta theo Phật giáo Nam Tông mấy bạn, thì cái đồ người ta mặc ấy là tượng Phật hay là các nhà sư cũng sẽ là khoác vải một bên vai và chừa cái bên vai phải này là để hở, cái này gọi là 3 y 1 bát đó. Thì cái ngôi đền này ban đầu cái ông vua xây ra cái nó để thờ theo tín ngưỡng là Ấn Độ giáo, tức là tôn giáo lớn thứ 3 trên thế giới. Và sau này những cái ông vua sau thì ông theo Phật giáo thì ông đổi lại, ông đem tượng Phật qua đây ông thờ. Ngay chỗ này mấy bạn, ngay chỗ trên cái cột, ở dưới cái chân cột này, đây là một cái biểu tượng, một cái vị thần theo cái tín ngưỡng là Ấn Độ giáo này mấy bạn. Cho nên khi mà vô trong cái ngôi đền này thì mình sẽ thấy hai cái tôn giáo lớn, đó là Ấn Độ giáo và Phật giáo cùng tồn tại ở trong này luôn. Ra phía không gian bên ngoài này thì nó thoáng đãng, nó có gió này, nó mát hơn. Nãy giờ mới 7 rưỡi sáng thôi, nhưng mà mình đi sáng giờ là toát hết mồ hôi các bạn. Bây giờ muốn leo lên đỉnh phía trên này ấy, thì mình phải lại đây xếp hàng mấy bạn. Rất là đông người đang chờ này. Ồ, đông quá. Ở phía ngoài này thì người ta đang lập cái giàn giáo để người ta tu bổ lại. Cái người phương Tây đầu tiên phát hiện ra cái di tích đền Angkor Wat này là một cái giáo sĩ người Bồ Đào Nha mấy bạn. Thì vào thế kỷ thứ 16, những cái giáo sĩ phương Tây ấy, là người ta sang những cái nước ở Đông Nam Á, ở tại Việt Nam thì người ta vô trong Đàng Trong, đi qua cảng Hội An đó,
Thì cái ông này ổng tới đây và ổng khám phá ra một cái quần thể và ổng thấy gọi là kinh hồn luôn, tại vì nó quá hùng vĩ đi. Và sau đó vào năm 1860, một cái nhà thám hiểm người Pháp thì ông này mới khám phá ra cái di tích này. Và nhưng mà khi đó thì nó bị hư hại rất là nhiều. Thì vào thế kỷ thứ 20, khoảng năm 1908 thì cái nhà vua Norodom ấy là mới cho ra lệnh là tu bổ lại cái quần thể này. Sau đó cũng đệ đơn lên UNESCO và UNESCO thấy cái di tích này nó hư hỏng nhiều quá và liệt nó vào cái danh sách là cần được bảo tồn, tại vì sắp bị sập rồi. Thì sau đó người ta cũng phải tu bổ, phải 30-40 năm thì nó mới ra được cái hình dáng như thế này. Vào cuối thế kỷ thứ 20, vào những năm 90 mấy đó, thì UNESCO đã gạch tên Angkor Wat ra những di tích cần được bảo tồn rồi. Và nhưng mà ngày hôm nay thì trải qua cũng phải là 800 năm thì nó cũng hư hại rất là nhiều, không có gì mà tồn tại được mãi với thời gian hết. Nên người ta phải thường xuyên là bảo trì, bảo dưỡng và tu bổ lại ha. Vô trong cái khu đền này mình phải tháo mũ ra các bạn. Bạn gái nào mặc váy thì phải mang theo cái khăn nhé. Mình quấn cái chân lại, che cái đầu gối đi. Người ta không cho mặc đồ ngắn quá đi vào bên trong nè. Nhất là mấy cái bạn mà phụ nữ người phương Tây ấy, thì qua đây nó nóng ấy, nên thường đi chơi hay mặc quần đùi, mặc váy ngắn lắm. Thì vô đây phải mang mấy cái khăn, cái váy giống như sarong vậy để quấn lại. Mình đang ngồi uống cà phê với cái anh tài xế mấy bạn. Anh này tên là Sompet. Sambuk. Yeah. You have friend? Contact me. Ok. Visit Cambodia. Anh bảo là nếu mà có bạn bè nào tới thì có thể giới thiệu cho anh, thì mình sẽ để cái số WhatsApp của anh nhé. Để có bạn nào sang Siem Reap thì có thể book cái xe của anh rất là nhiệt tình. Thì anh có recommend mình là nếu mà mấy bạn muốn đi vào mùa thu ấy, nó sẽ đẹp hơn. Là tháng 8, tháng 9 nó sẽ có một ít mưa, lúc mưa lúc không, nhưng mà nó sẽ mát hơn bây giờ. Thì bây giờ trời rất là nắng nóng mấy bạn. Hôm nay là cái ngày đặc biệt nên cái đền Angkor Wat rất là đông mấy bạn. Mà thấy người nó nhiều kinh khủng. Thì đây là cái lịch trình của mình. Bây giờ mình sẽ đi sang đây nhé. Đây là cái đền Angkor Thom. Ngồi uống cà phê và kiếm cái gì ăn bổ sung năng lượng rồi mình đi tiếp ha. Nếu cái tên Angkor Wat có nghĩa là thành phố của những ngôi đền thì Angkor Thom có nghĩa là thành phố lớn. Một cái tên nghe rất là đơn giản. Thì cái Angkor Thom này xây dựng sau Angkor Wat có vài chục năm thôi mấy bạn. Thì Angkor Wat được xây dựng vào đầu thế kỷ 12, thì Angkor Thom được xây dựng vào cuối thế kỷ thứ 12. Đế chế Khmer ngày xưa rất là hùng mạnh mấy bạn. Thời đó thì Lào và Thái Lan còn chưa có tên trên bản đồ nữa. Những cái vùng đất này là thuộc cái vùng cai quản của đế chế Khmer. Sau này mãi tới thế kỷ thứ 14, những cái vị vua người Thái Ca Đai, người ta đứng lên khởi nghĩa và thành lập những cái vương quốc nhỏ, Lang Sang, Lan Na, Ayutthaya hay là Sukhothai, tức là vùng Lào và Thái Lan ngày nay. Thì vào cuối thế kỷ thứ 12 thì cái đế chế Khmer bắt đầu suy yếu, và lợi dụng cái tình cảnh đó thì cái vương quốc Champa hay còn gọi là Chim Thành của người Chăm ấy, thì người ta mới xâm chiếm cái kinh đô là Angkor Wat. Thì sau này cái vị vua sau ấy mới dời
cái kinh đô và xây dựng một cái kinh đô mới ở gần cái Angkor Wat đó, thì gọi là Angkor Thom. Bây giờ mình sẽ đi vào bên trong cái ngôi đền nhé. Ngôi đền này khác với Angkor Wat. Angkor Wat thì thờ hai tín ngưỡng là Hindu giáo và Phật giáo, nhưng mà ngôi đền này thì chỉ thờ riêng Phật giáo thôi. Có nhiều cái đoạn thì người ta không có cho mình vô, người ta rào lại nè. Đây. Như khi sáng mình có nhắc tới một cái ông sử gia người Trung Hoa thời nhà Nguyên, thì ông nói là cái công trình Angkor Wat và Angkor Thom là do một cái kiến trúc sư nhà trời phái xuống và xây dựng trong một đêm. Nhưng mà thực tế người ta nghiên cứu và chỉ ra rằng cái này thì là do con người xây dựng. Ví dụ như Angkor Wat thì xây dựng trong vòng là 37 năm. Thì người ta sẽ vận chuyển những cái khối đá lên trước mấy bạn, bằng cách người ta đục ở đây một cái lỗ này, và đây dưới này nữa. Và sau đó cắm những cái cây cọc vào trong này, và người ta dùng dây thừng buộc vào trong đó và kéo lên. Đó là cái kiểu vận chuyển của người ngày xưa. Và sau khi lắp dựng xong xuôi hết rồi thì người ta sẽ điêu khắc những cái hình thù giống như cái người vũ nữ Apsara hay là những cái hoa văn. Và trong này á, nổi tiếng nhất là những cái tháp phía trên cao này này. Bốn mặt đều có những cái gương mặt của Phật. Và cho tới ngày hôm nay, cái chất kết dính giữa những cái khối đá này vẫn là một điều bí ẩn mấy bạn. Người ta nghĩ là người Khmer khi xưa là có một cái chất kết dính nào rất là đặc biệt thì mới có dính những cái kẽ đá này. Những cái kẽ đá này dính với nhau rất là xích, coi như là đút một cái tờ giấy vô là không lọt luôn. Nó giống như cái công nghệ kết dính gạch của người Chăm vậy. Các bạn mà đi tháp Mỹ Sơn thì cũng sẽ thấy cái kiểu kết dính như thế này. Inside the room, you see the linga, but originally it was the Buddha carving on the walls. It was happened in the middle of 13th century. Ngoài cái bộ phim Bí mật lăng mộ cổ Tomb Raider của cô diễn viên Angelina Jolie, thì ở tại Siem Reap cũng có một cái bộ phim rất là nổi tiếng của anh Lương Triệu Vĩ và cô Trương Mạn Ngọc, tên là The Mood in Love, tức là Tâm trạng khi yêu, cũng lấy cái bối cảnh ở tại Siem Reap này. Và vào cái đoạn cuối phim The Mood in Love ấy, thì anh Lương Triệu Vĩ nói thì thầm vào một cái hốc đá như thế này, và sau đó ảnh lấy đất ảnh trét lại, coi như là đây là nơi lưu giữ cái bí mật riêng tư của ảnh. Bộ phim The Mood in Love cũng là một trong số những bộ phim yêu thích nhất của mình. Và bộ phim đó thì rất là ít thôi, chủ yếu là Show Don't Tell. Và khi mình tới đây, mình có cảm giác rất là mới mẻ, rất là lạ với bạn. Các bạn nhìn mình thì thầm vô cái khối đá này có giống anh Lương Triệu Vĩ không? Trong phim đó thì anh Lương Triệu Vĩ đóng vai một cái người tên là Chu Mộ Văn mấy bạn. Kiểu như là yêu cái cô hàng xóm, thì hai người này đều có vợ có chồng hết, đã có gia đình hết rồi. Và người ta hẹn nhau tới khách sạn. Nhiều người nghĩ tới khách sạn sẽ làm cái chuyện gì đó là bậy bạ, nhưng mà không, hai người này hẹn nhau tới khách sạn để viết tiểu thuyết chung. Các bạn nghe có lạ không? Và một cái bộ phim rất là hay. Những cái khung ảnh hoặc là màu sắc của bộ phim là mình phải coi đi coi lại và mình học cái kiểu quay, cái kiểu edit của họ. Cái hình ảnh trong bộ phim nó cứ như là cái cảnh nào các bạn chụp lại cũng có thể làm một cái bức tranh treo trên tường trong nhà mình được hết.
điên đầu luôn. Hồi nãy uống cà phê xong định đi toilet cái, nhưng mà nãy giờ nó ra mồ hôi là không buồn đi luôn. Các bạn thấy không? Đi toát hết mồ hôi, áo là ướt đẫm mồ hôi. Trong cái khu vực đền Angkor Wat này vẫn còn những cái điểm tham quan khác nha các bạn. Mình sẽ đi thẳng qua phía bên này. Ở đây còn có khỉ nè các bạn. Đó, có 2 con khỉ nó đang giỡn nè. Cái Angkor Thom này nó khác với Angkor Wat một chỗ. Angkor Wat thì chỉ là đền để thờ phụng cái tín ngưỡng của nhà vua thôi. Còn Angkor Thom vừa là nơi thờ phụng, vừa là cái hoàng cung, cái tử cấm thành ấy, để cho nhà vua và sinh sống và làm việc ở trong này luôn. Ở đây có một cái di tích nó bị phá hủy đi cũng nhiều rồi, nó không còn nguyên vẹn nữa. Ở đây có mái nhà sư hệ phái Nam Tông nè. Rất là nhiều cây vô trong này, nó lại đỡ hơn, nó mát hơn mấy bạn. Đây là Thar Prom Temple, cái điểm tham quan cuối cùng trong tập vlog ngày hôm nay. Thì mình sẽ vô cái cổng này đó, người ta ghi là cổng hướng Tây mấy bạn. Thì mình sẽ đâm xuyên qua bên kia và mình sẽ ra bằng cổng phía Đông nhé. Trong này giống như một cái khu rừng nhiệt đới các bạn, rất là nhiều cây xanh luôn. Toàn là mấy cây cổ thụ còn nguyên vẹn, rất là mát ha. Hello, mình sẽ đưa vé cho người ta bấm lỗ nha. Ticket my ticket. Ok. Thank you. Cái địa điểm quần thể du lịch Angkor này thì sẽ free vé cho người Khmer. Thì nhìn mình như thế này, nhiều người cứ nghĩ mình là người Khmer. Thì có thể là nhiều bạn nói là giống như vậy thôi, tại sao phải mua vé? Nhưng mà hên xui các bạn, có cái đoạn là người ta không có kiểm tra vé mình. Có đoạn như hồi nãy người ta phải check rất là kỹ, nên cứ là mua cho nó an tâm ha. Chứ không mà hỏi là không có vé là phiền phức. Cái quần thể Angkor này mình thấy làm kỳ công quá mấy bạn. Người ta làm toàn bằng đá không. Đá thì nó nặng hơn gạch ha. Từ trên mái, cái tường hoặc là đá lát này người ta làm toàn bộ đều bằng đá hết. Người ta xếp đá xong rồi còn cái điêu khắc ra những cái hình vẽ như thế này nữa. Người ta chạm trổ ra hoa văn ha. Thì cái đền Thar Prom này là một cái ngôi đền là nguyên vẹn nhất trong cái quần thể Angkor, ít sửa chữa nhất. Cái chỗ này là cái chỗ nổi tiếng nhất đây mấy bạn, là cái rễ cây nó bám lên cái tường đá ha. Cái địa điểm này là cũng là cái địa điểm quay 2 bộ phim là Tomb Raider và The Mud in Love, đều có xuất hiện cái cây mà bám vô cái tường đá này.
Ở đây có rất là nhiều gốc cây mọc trên những cái bờ tường đá mấy bạn. Chắc là gốc cây này gốc cây to nhất đây. Rất là nhiều du khách người ta tới đây để xếp hàng chụp hình. Rất là đông à. Siem Reap mà đang rất là nóng các bạn. Thì mấy hôm nay còn có cái gọi là heat wave, tức là sóng nhiệt đó, nên càng nóng hơn nữa. Mặc dù nóng như vậy nhưng mà mình tới đây mình cảm nhận được cái vẻ đẹp, cái điều thiêng liêng ở tại quần thể Angkor Wat này mình thấy rất là đáng tiền và đáng công sức bỏ ra. Thì mình có một số lời khuyên cho các bạn, thì các bạn không nên chạy xe máy, các bạn có thể thuê xe túc túc như mình, vì người ta biết đường nó chạy nhanh, và nắng nóng như này thì mình ngồi trong xe có mái che ấy, thì rất là mát ha. Mình chứ nắng nóng như này mà chạy xe máy đi ngồi đường á, nhễ nhại mồ hôi luôn. Mình đi bộ thôi này mà hai áo rồi giờ là ướt đẫm mồ hôi hết. Nếu các bạn thấy thích vlog lần này hãy nhớ bấm like và đăng ký kênh nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những vlog tiếp theo. Bye bye. And I just wanted to say thank you.